Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 247 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần trước, chúng tôi đã trình bày về các nguyên nhân gây vô sinh ở phụ nữ. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, chúng tôi mời quý vị cùng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta tìm hiểu về các phương pháp chẩn đoán, cụ thể là các loại xét nghiệm nào cần làm để giúp các bác sĩ chẩn đoán chính xác nguyên nhân gây ra căn bệnh vô sinh nữ. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, Ngọc Quyên xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, thưa bác sĩ, trong chương trình tuần trước thì bác sĩ đã cho Ngọc Quyên và quý vị khán giả được biết về khái niệm vô sinh nữ là gì, các nguyên nhân gây ra căn bệnh này. Thì trong chương trình ngày hôm nay, bác sĩ có thể cho Ngọc Quyên và các quý vị khán giả của phòng khám được biết là các quy trình để khám một bệnh nhân vô sinh gồm những bước như thế nào và thực hiện ra sao không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đối với cái căn bệnh vô sinh thì nó gồm có vô sinh nam và vô sinh nữ. Trong cái phạm vi chương trình của tuần này thì chúng ta chỉ có nói về cái cách thăm khám một bệnh nhân vô sinh ở nữ thôi. Thì nó gồm có rất là nhiều các cái bước khác nhau, tùy theo từng cái hoàn cảnh cụ thể một để mà mình có những cái bước thăm khám khác nhau. Tuy nhiên thì mình có một số các cái nét chung nhất như sau. Thứ nhất là mình phải hỏi bệnh. Đây là một cái khâu rất là quan trọng thưa Ngọc Quyên. Khi mà mình làm tốt cái phần hỏi bệnh thì mình đã đưa ra một số các cái chẩn đoán sơ bộ về những cái nguyên nhân mà cái người phụ nữ đó mắc phải. Trước hết thì mình nên hỏi người ta là người ta đã có lập gia đình hay chưa, rồi người ta lập gia đình được bao lâu rồi. Bởi vì Ngọc Quyên biết rằng không phải là cứ có những người lập gia đình mới có cái nhu cầu sinh con đâu. Mà hiện nay thì do cái xã hội nó phát triển Ngọc Quyên, đối với một số các cái phụ nữ độc thân họ cũng có cái nhu cầu khám về vô sinh thưa Ngọc Quyên. Hoặc là người ta có cái nhu cầu trữ chứng, bởi vì trong cái hiện tại người ta chưa có thể lập gia đình được, người ta còn lo sự nghiệp, lo học hành hay là một cái lý do nào đó mà người ta chưa lập gia đình được, và một cái thời gian dài sau đó người ta mới lập gia đình, thì đến lúc đó thì cái tuổi của người ta nó cao, cái tỷ lệ mà mang thai tự nhiên nó khó hơn, thì người ta cũng có cái nhu cầu trữ chứng. Do đó mà người ta cũng có cái nhu cầu đến thăm khám mình thưa Ngọc Quyên. Hoặc là những cái trường hợp mà hai người phụ nữ yêu nhau thì người ta cũng có cái nhu cầu để mà làm IVF, tức là lấy thụ tinh nhân tạo. Đấy, đó là những cái lý do mà người ta đến người ta thăm khám mình. Kế đến là mình hỏi về cái tiền sử sản khoa người ta đã có sanh lần nào chưa, người ta đã có sảy thai lần nào hay chưa. Bởi vì nếu mà mình hỏi kỹ như vậy đó thì mình sẽ phân loại được cái người này là vô sinh thứ phát hay là vô sinh nguyên phát thưa Ngọc Quyên. Nếu mà họ đã từng có sinh con rồi, hoặc là họ đã từng có sảy thai rồi, họ đã từng nạo phá thai rồi, thì nó liên quan đến cái vấn đề mà họ vô sinh nguyên phát hay vô sinh thứ phát. Hoặc là nếu mà người ta có cái tiền sử phá thai thì nó có cái nguy cơ viêm tắc vòi trứng. Đó thì mình định hướng cái nguyên nhân của người ta Ngọc Quyên. Cho nên là cái khâu hỏi bệnh rất là quan trọng. Rồi mình hỏi đến cái tuần suất giao hợp. Nhiều trường hợp mà có những cái người phụ nữ có gia đình nhưng mà vì hoàn cảnh người ta chồng con đi công tác xa, 1 tháng mới về một lần, có khi là vài tháng mới về một lần. Nhưng mà khi mà người ta về như vậy đó, người ta có sinh hoạt tình dục nhưng mà nó lại không rơi vào cái giai đoạn rụng trứng, thì nó cũng rất là khó có khả năng mang thai được Ngọc Quyên. Nhưng Ngọc Quyên thấy là nó có một cái xác suất rất là trùng hợp Ngọc Quyên. Lấy ví dụ giờ mình đi ra ngoài đường đi, mình đi từ ngã tư này đến ngã tư kia, có khi mình đi 4-5 cái ngã tư liền, mình chẳng có bao giờ mình gặp đèn đỏ. Nhưng mà thỉnh thoảng cũng có những ngày mình đi mình gặp đèn đỏ liên tục thưa Ngọc Quyên. Thì đó là một cái tỷ lệ. Thì đối với những người phụ nữ mà không có được gần chồng thường xuyên, do chồng con phải đi công tác xa, lâu lâu người ta mới về một lần, thì nó cũng có những cái tỷ lệ là lần nào đi về thì cũng không có rơi vào cái ngày phụ nữ họ rụng trứng. Thì đó cũng là một cái nguyên nhân làm cho người ta chưa có mang thai được. Kế đến là mình hỏi cái tiền sử có mắc những cái bệnh lý về ngoại khoa, về sản phụ khoa hay không. Đấy, lấy ví dụ mà người ta có những cái bệnh lý về sản phụ khoa và người ta đã dùng thuốc hay gì hay chưa. Bởi vì có một số thuốc nó cũng ảnh hưởng đến cái quá trình mang thai thưa Ngọc Quyên. Rồi mình hỏi tới cái thời gian mà người ta dậy thì,
từ năm bao nhiêu tuổi, kinh nguyệt người ta có đều đặn hay không. Đấy cũng là một trong những cái nguyên nhân mà nó có thể ảnh hưởng tới cái việc sinh sản của người phụ nữ. Rồi cái tiền sử của người ta đã có những cái bệnh lý về phụ khoa, đặc biệt là những cái bệnh lý ở trong cái vùng tiểu khung đó Ngọc Quyên, thì nó có thể là ảnh hưởng tới cái cấu trúc của cái bộ phận sinh dục trong của người phụ nữ. Thì đó là cái khâu hỏi bệnh, thưa Ngọc Quyên, là một cái phần rất quan trọng đối với một bác sĩ thăm khám về hiếm muộn, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, thì sau khi hỏi bệnh thì cái bước tiếp theo là gì ạ thưa bác sĩ? Sau khi mà mình đã thu thập những cái thông tin về cái tiền sử sản khoa của người phụ nữ đó rồi, thì cái bước tiếp theo là mình sẽ thăm khám lâm sàng. Thì thăm khám lâm sàng thì đầu tiên là mình phải quan sát cái tổng trạng của người ta. Đấy, để mình xác định cái giới tính. Nếu mà một cái cô mà vô khám mình mà với một cái tính cách mà mạnh mẽ, như là đàn ông thanh niên vậy, thì mình phải nghĩ đến có trục trặc về giới tính hay không. Hay là một cái cô mà dáng mảnh mai, gầy gò, thì mình lại phải có cái định hướng khác về cái nguyên nhân của người ta. Kế đến là mình quan sát những cái hình dáng bên ngoài, đặc biệt là những cái hệ sinh dục phụ ở bên ngoài như là lông, tóc, móng. Một người phụ nữ mà mình thấy là người ta có rất là nhiều những cái vùng mà nó có phát triển cái lông nhiều, thì mình cũng có thể là nghĩ tới một cái đa nang buồng trứng. Đấy, nó gọi là cái hội chứng đa nang buồng trứng, thì nó làm cho người ta mọc rất là nhiều lông. Đối với một người mà bị đa nang buồng trứng thì họ có cái hiện tượng rậm lông, thưa Ngọc Quyên. Thì mình quan sát cái hình dáng ở bên ngoài, rồi các cái hệ sinh dục phụ ở bên ngoài. Đó là cái bước để mà mình thăm khám cái tổng trạng của người bệnh. Sau khi mà mình thăm khám cái bộ phận sinh dục ngoài rồi đó, thì mình mới tiến hành thăm khám cái bộ phận sinh dục bên trong. Thì gồm có là mình thăm khám bằng mỏ vịt. Thì lúc đó các bác sĩ sản khoa người ta sẽ dùng mỏ vịt để người ta thăm khám từ cái hình dạng bên ngoài cho tới các cái cấu trúc ở bên trong. Nó có bình thường hay không? Nó có các cái bệnh phụ khoa, viêm nhiễm gì hay không? Người bác sĩ cũng có thể là thăm khám ở bên ngoài cái vùng bụng của người ta để xem coi có những cái bất thường gì hay không. Rồi thăm khám cái khung chậu của người ta, coi cái khung chậu nó có phát triển bình thường hay không. Thì đó là những cái bước thăm khám lâm sàng ở bên ngoài, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ có thể chia sẻ các xét nghiệm nào mà bệnh nhân cần làm khi mà bệnh nhân đến khám vô sinh không ạ? Một bệnh nhân đến khám vô sinh thì mình làm rất là nhiều các cái loại xét nghiệm khác nhau. Thứ nhất là mình phải xét nghiệm tổng quát để mình tầm soát các cái bệnh lý toàn thân như là đái tháo đường, những cái bệnh nội tiết như là bướu cổ, rồi các cái bệnh lý toàn thân khác. Cái xét nghiệm thứ hai là cái xét nghiệm về hormone sinh dục nữ, như là mình xét nghiệm cái nội tiết tố hướng sinh dục gồm có LH, FSH và các cái nội tiết như là estrogen, progesterone. Đây là cái nhóm nội tiết sinh dục nữ rất là quan trọng trong cái việc mà người phụ nữ có khả năng mang thai hay không. Kế đến là mình làm cái kiểm tra cái dự trữ buồng trứng, hay chuyên môn chúng tôi gọi là kiểm tra cái AMH. Thì ở đây là cái xét nghiệm để đánh giá cái chức năng sinh sản của buồng trứng. Cái người phụ nữ nó còn cái trữ lượng trứng nhiều hay ít. Đấy, đối với những cái phụ nữ mà lớn tuổi đó thì cái khả năng dự trữ buồng trứng nó giảm đi, thì nó khó cái mang thai hơn là những cái phụ nữ trẻ. Thì cái dự trữ buồng trứng AMH của người ta nó còn bình thường, thì cái tỷ lệ mà mang thai nó sẽ cao hơn là những cái người phụ nữ có cái tỷ lệ AMH thấp. Rồi cái xét nghiệm kế tiếp là người ta thăm dò cái độ phóng noãn của buồng trứng, Ngọc Quyên. Ngoài những cái xét nghiệm đó ra thì người ta còn có các cái cận lâm sàng khác, như là người ta dùng cái chẩn đoán hình ảnh, thì gồm có siêu âm. Người ta dùng siêu âm phụ khoa để người ta kiểm tra những cái bất thường ở hệ sinh dục trong của phụ nữ. Có thể là dùng nội soi để mà người ta kiểm tra trong cái lòng tử cung nó có polyp gì hay không, rồi nó có bị dính tắc cái vòi trứng gì hay không. Và qua cái nội soi như vậy đó, mà nếu mà có bị tắc nghẽn cái vòi trứng đó, thì người ta có thể là người ta bơm hơi vào để người ta giải phóng cái chỗ tắc nghẽn đó. Và cái xét nghiệm sau cùng nữa cũng rất là quan trọng, đó là người ta xét nghiệm cái nhiễm sắc thể. Thì đó là những cái xét nghiệm cần thiết khi mà một bệnh nhân bị vô sinh đến với mình, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết những cái phương pháp để điều trị bệnh vô sinh hiện nay là gì không ạ? Hiện nay thì nó có rất là nhiều các cái phương pháp để hỗ trợ điều trị cái vô sinh hiếm muộn.
Thì điều trị vô sinh hiếm muộn này thì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố thưa Ngọc Quyên, phụ thuộc vào nhiều nguyên nhân, gồm có kể cả cái tuổi tác của cái người phụ nữ nữa. Do đó mà tùy từng cái nguyên nhân mình sẽ đưa ra những cái phương pháp điều trị khác nhau. Đầu tiên là mình sử dụng cái phương pháp điều trị nội khoa, tức là mình dùng thuốc đó Ngọc Quyên. Nếu mà cái nguyên nhân do nó rối loạn nội tiết thì các bác sĩ sẽ dùng những cái loại thuốc để điều chỉnh cái nội tiết cho người phụ nữ. Cái phương pháp thứ hai là phương pháp ngoại khoa. Thì người ta sẽ dùng phẫu thuật để người ta phục hồi cái khả năng sinh sản cho người phụ nữ. Lấy ví dụ như người phụ nữ đó có u xơ thì người ta sẽ dùng phẫu thuật để người ta bóc tách cái khối u xơ đó. Hoặc là có những cái dị dạng về đường dẫn trứng, cái ống dẫn trứng, dị dạng về tử cung, hay là người phụ nữ bị polyp ở trong lòng tử cung thì bác sĩ sẽ cần đến phẫu thuật để xử lý những cái đó thì mới có khả năng mang thai được thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, chúng ta thường đề cập đến việc là thuật ngữ là thụ tinh nhân tạo. Vậy thì bác sĩ có thể cho quý vị khán giả cũng như Ngọc Quyên được biết thì thụ tinh nhân tạo là gì không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, hiện nay thì thụ tinh nhân tạo là một cái phương pháp hỗ trợ sinh sản cho những cái người vô sinh và nó mang lại rất là nhiều những cái kết quả rất là khả quan thưa Ngọc Quyên. Thì thụ tinh nhân tạo đó tức là người ta dùng những cái kỹ thuật để hỗ trợ cho cái quá trình mang thai nó được diễn ra thuận lợi hơn. Vì một lý do nào đó mà cái cặp vợ chồng này không có thể mang thai một cách tự nhiên được thì người ta sẽ dùng một số các cái phương pháp để hỗ trợ cho cái quá trình mang thai nó thuận lợi hơn thì người ta gọi đó là thụ tinh nhân tạo. Thì hiện nay nó có 3 cái phương pháp hỗ trợ sinh sản, hay người ta còn gọi là 3 cái kỹ thuật thụ tinh nhân tạo đó Ngọc Quyên. Cái phương pháp đầu tiên là cái phương pháp thụ tinh nhân tạo người ta gọi là IUI. Thì đây là một cái phương pháp mà người ta sẽ lấy cái tinh trùng của người chồng, người ta rửa những cái thành phần không cần thiết đi và người ta canh cho đến cái ngày mà cái trứng của người phụ nữ nó rụng đó, thì người ta sẽ bơm cái tinh trùng này vào trong lòng tử cung. Thì đây là một cái phương pháp rất là dễ làm và nó ít có tốn kém. Tuy nhiên thì cái tỷ lệ thành công của nó thấp thưa Ngọc Quyên, nó chỉ khoảng 15 tới 20% này thôi. Nhưng mà đây là một cái biện pháp gần giống như là cái người phụ nữ được mang thai tự nhiên vậy. Vì một lý do nào đó tinh trùng yếu hoặc là nó có những cái dị dạng ở trong cổ tử cung chẳng hạn, mà nếu để tự nhiên thì tinh trùng khó tiếp cận với trứng được, thì người ta dùng cái phương pháp này gọi là phương pháp bơm tinh trùng vào trong lòng tử cung. Ở bên nước ngoài đó Ngọc Quyên, thì có một số người bạn của tôi khi mà làm việc ở bên nước ngoài về kể đó thì người ta đặt nặng cái vấn đề cái tình cảm của cha mẹ đối với cái đứa con đó lắm. Cho nên là người ta cho cái người chồng trực tiếp bơm tinh trùng vào trong lòng tử cung cho người vợ, thì nó sẽ tạo được cái cảm giác là chính cái cặp vợ chồng đó tạo ra đứa con trong một cái không gian nó thiêng liêng như vậy. Thì người ta thường là người ta cho cái người chồng đó trực tiếp sau khi mà bác sĩ đã chuẩn bị hết mọi thứ rồi, thì người chồng dùng cái động tác là dùng cái tay để mà bơm cái tinh trùng vào trong cái lòng tử cung của người phụ nữ. Thì đây là một cái phương pháp hỗ trợ sinh sản mà gần như là bình thường thưa Ngọc Quyên, bởi vì chúng ta chỉ có bơm tinh trùng vào trong lòng tử cung thôi và tinh trùng nó sẽ tự động đi tìm trứng rụng và thụ tinh giống như là một người phụ nữ mang thai bình thường. Thì đây người ta gọi là cái phương pháp IUI, có nghĩa là bơm tinh trùng vào thụ tinh ở trong lòng tử cung thưa Ngọc Quyên. Cái phương pháp thứ hai là cái phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm, hay là chuyên môn người ta còn gọi là IVF. Thì đây là một cái phương pháp mà cho đến thời điểm này được coi là hiện đại nhất. Cái phương pháp này thì người ta sẽ lấy tinh trùng của người chồng, người ta lấy trứng của người vợ và người ta cho thụ tinh ở trong labo. Thì sau khi mà người ta nuôi cấy nó lên thành phôi rồi, nó tạo ra được phôi rồi, thì người ta sẽ căn cái môi trường thuận lợi trong lòng tử cung của người vợ và người ta sẽ cấy cái phôi đó vào trong lòng tử cung cho cái người phụ nữ mang thai bình thường. Thì ở đây là cái phương pháp mà cái tỷ lệ thành công của nó rất là cao. Tuy nhiên thì cái phương pháp này mắc tiền thưa Ngọc Quyên. Cái kỹ thuật thứ ba là cái kỹ thuật mà bơm tinh trùng vào cái bào tương của nõn đó Ngọc Quyên. Thì chuyên môn người ta gọi là cái phương pháp mà ICSI.
Cái phương pháp này thì nó cũng tương tự như là cái phương pháp IVF. Có nghĩa là người ta sẽ lựa một cái tinh trùng tốt nhất và người ta sẽ bơm trực tiếp cái tinh trùng đó vào loãng nhằm tối đa cái khả năng thụ tinh cho cái loãng đó. Đó là 3 cái phương pháp hỗ trợ sinh sản. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị một số các cái xét nghiệm cận lâm sàng cần làm đối với một bệnh nhân đến khám vì vô sinh hiếm muộn và một số các cái phương pháp hỗ trợ sinh sản hay chúng ta còn gọi là phương pháp thụ tinh nhân tạo. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các phương pháp chẩn đoán và điều trị vô sinh hiếm muộn ở phụ nữ. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin cảm ơn.